Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi lĩnh ngộ thành công Thiên Thư Quyển 4, Quỷ Lệ đã liền rời khỏi Thiên Âm Tự. Hành trình tiếp theo của hắn sẽ như thế nào? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Nhiều ngày sau trận đại chiến, Đại Trúc Phong dần trở lại vẻ yên tĩnh vốn có. Một ngày nọ, khi Tống Đại Nhân và Đỗ Tất Thư đến quét dọn căn phòng cũ của Trương Tiểu Phàm, cả hai bất ngờ phát hiện một bóng xám vụt qua. Phi thân đuổi theo, hai người bỗng thấy cửa sổ căn phòng hé mở. Nghi có kẻ đột nhập, Tống Đại Nhân đẩy tung cánh cửa ra, nhưng thứ ở bên trong lại khiến cả hai sững sờ la lên: "Tiểu Hôi!" Người bạn đồng hành của Quỷ Lệ bất ngờ trở về, khiến tất cả mọi người ở Đại Trúc Phong đều tụ tập lại. Ai cũng có chung một câu hỏi: Tiểu Hôi đã ở đây, vậy chủ nhân của nó đang ở đâu? Không khí trở nên nặng trĩu, chỉ có Tiểu Cẩu Đại Hoàng là mừng rỡ quấn quýt lấy bạn cũ. Sáng sớm hôm sau, Điềm Bất Dịch vô cùng bực mình vì tiếng ồn của hai con pet lâu ngày gặp mặt. Ông đã nổi giận xung thiên, chỉ tay vào Đỗ Tất Thư rồi nói: "Trưa nay, ngươi làm thịt con tiểu cẩu đó cho ta, nấu một nồi thật lớn." Đỗ Tất Thư rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan, hắn bị các sư huynh trêu chọc không ngớt, vừa không dám trái sư mệnh, lại càng không dám động đến một cọng lông của Đại Hoàng. Trong lúc Đỗ Tất Thư đang khổ não trong bếp, cả Tiểu Hôi và Đại Hoàng đột nhiên đều biến mất không một dấu vết. Sự trở lại và ra đi đột ngột của Tiểu Hôi khiến mọi người vô cùng khó hiểu. Giờ đây, ai cũng bất giác cảm nhận được nỗi mất mát khó tả trong lòng. Cũng trong lúc này, ở một nơi sâu trong dãy núi Thanh Vân, thân ảnh Quỷ Lệ bất ngờ xuất hiện. Theo sau hắn, Quỷ Tiên Sinh cũng liền hiện thân. Lần này, Quỷ Tiên Sinh đến để truyền lệnh của Quỷ Vương Tông chủ cho hắn. Hiện nay, thú thần đã bị đánh bại và đang trốn chạy về sau huyệt cũ ở Nam Cương. Quỷ Lệ trước kia thông thạo địa hình nơi đó, liền được giao trọng trách truy sát thú thần. Thế nhưng đó chưa phải là mục tiêu cuối cùng. Quỷ Tiên Sinh quan sát sắc mặt bình thản của hắn rồi trầm giọng nói: "Vô luận làm sao, cho dù thú thần có trốn thoát cũng được, nhưng ác thú thao thiết đó nhất định phải bắt sống mang về Man Hoang. Chuyện này quan hệ cực lớn đến tương lai thánh giáo, Phó Tông chủ nhất định phải ghi nhớ." Quỷ Vương muốn bắt sống ác thú thao thiết để làm gì? Dù tò mò nhưng Quỷ Lệ không hỏi nhiều, hắn chỉ gật đầu nhận lệnh rồi phóng đi như một tia chớp. Khi bóng lưng hắn biến mất, Quỷ Tiên Sinh vẫn đứng đó với vẻ kinh ngạc và nghi ngờ về sức mạnh tăng tiến đột ngột của hắn. Chuyển cảnh về dòng người tị nạn đang từ hồi hương về phương Nam sau đại nạn thú yêu. Trong dòng người ấy, lão thầy bói dởm Chu Nhất Tiên, cô cháu gái lương thiện Tiểu Hoàn và Dã Cẩu đạo nhân cũng đang lam bạt qua những vùng đất vô số tử thi, xương trắng phơi đầy đồng. Tiểu Hoàn với tấm lòng Bồ Tát đã đem hết thức ăn ít ỏi của cả nhóm để cứu giúp những người khốn khổ. Dã Cẩu đạo nhân không nói một lời, chỉ lặng lẽ đi theo. Tiểu Hoàn giúp người, hắn ở bên cạnh phụ giúp. Tiểu Hoàn chôn cất người mất ven đường, hắn là người đào huyệt. Trong mắt hắn chỉ có bóng hình của cô gái ấy. Cứ thế, chẳng biết trôi qua bao lâu, khoảnh khắc bi kịch rốt cuộc cũng ập đến. Khi cả ba hết lương thực và phải dừng chân trong một khu rừng hoang vắng, Dã Cẩu đạo nhân quyết định đi săn. Khi quay về, hắn kinh hoàng phát hiện Chu Nhất Tiên và Tiểu Hoàn đã biến mất. Lần theo dấu vết, hắn tìm thấy họ bị hai con thú yêu hình thù kỳ dị bắt giữ trong một cái hang đầy xương trắng. Vậy là Dã Cẩu đạo nhân liều mạng chiến đấu với thú yêu, dù đã cố hết sức nhưng đối thủ quá mạnh, hắn không địch nổi và nhanh chóng bị trọng thương. Ngay khoảnh khắc con thú yêu còn lại giáng đòn kết liễu xuống Chu Nhất Tiên, Tiểu Hoàn đã dũng cảm lao ra che chắn. Chứng kiến cảnh đó, Dã Cẩu đạo nhân dùng toàn bộ sinh lực cuối cùng nhảy tới, ôm ghì lấy con thú yêu, hứng chọn mọi đòn tấn công chí mạng thay cho Tiểu Hoàn. Đúng lúc đó, một nhóm người khác xuất hiện và hạ sát con yêu thú. Khi mọi người gỡ xác con quái vật ra khỏi người Dã Cẩu đạo nhân thì đã quá muộn. Tiểu Hoàn run rẩy đưa tay lên mũi hắn, rồi bật khóc nức nở. Nàng quay qua Chu Nhất Tiên, nhẹ giọng nói: "Đạo trưởng, ông ấy tắt thở rồi." Dã Cẩu đạo nhân nằm đó, trên gương mặt cổ quái đầy thống khổ nhưng lại ẩn hiện một nét vui mừng thanh thản. Sau khi những người sống sót hoảng sợ rời đi, chỉ còn lại Chu Nhất Tiên và Tiểu Hoàn bên cạnh thi thể đang dần lạnh đi của Dã Cẩu đạo nhân. Tiểu Hoàn quỳ bên cạnh, khóc nức nở không ngừng. Chu Nhất Tiên dù trước đây luôn coi thường Dã Cẩu, giờ đây cũng phải thở dài thừa nhận, không nghĩ ra được bên trong lòng y lại có được chân tình chân chính như vậy. Trong khi Chu Nhất Tiên bất lực tìm một dụng cụ để đào huyệt chôn cất Dã Cẩu, Tiểu Hoàn đột nhiên ngừng khóc. Nàng lau nước mắt, ánh mắt từ bi thương chuyển sang cương quyết lạ thường. Nàng dọn dẹp sạch sẽ một vòng tròn xung quanh thi thể, rồi nhìn Chu Nhất Tiên rồi nói: "Con phải cứu hắn." Chu Nhất Tiên ban đầu không hiểu, nhưng khi thấy Tiểu Hoàn bắt đầu sắp đặt thi thể Dã Cẩu theo một tư thế kỳ lạ, ông lập tức thất thanh la lên: "Ngươi điên rồi Tiểu Hoàn, ngươi định dùng thu hồn thuật hay sao?" Nên biết rằng thu hồn thuật là một pháp thuật cấm kỵ của quỷ đạo, vô cùng hung hiểm, nó chỉ có tác dụng với người còn sống, nhưng hồn phách bị tán lạc. Dã Cẩu đạo nhân đã mất, hồn phách đã sớm phiêu tán vào cõi u minh, tìm lại chẳng khác nào mò kim đáy bể. Hơn nữa, dị thuật này tổn hại âm đức nặng nề. Lần trước Tiểu Hoàn cứu Kim Bình Nhi, khi nàng vẫn còn sống đã phải trả giá bằng 1 năm dương thọ. Nếu bây giờ thực hiện pháp thuật với người đã mất, một cái giá quá đắt đang chờ đợi nàng, không chỉ tự hủy đạo hạnh mà còn có thể bị tổn hại tới 20 năm dương thọ. Đối mặt với lời cảnh báo đanh thép của ông, Tiểu Hoàn mắt đỏ hoe, thế nhưng nàng vẫn cương nghị đáp:
Dã Cẩu đã mất vì cứu con, nếu không có hắn, chúng ta đã mất mạng từ sớm rồi, đâu còn ở đây mà bàn luận chuyện Dương Thọ gì nữa. Pháp thuật này dù hung hiểm tới đâu, cũng có là gì khi so với những gì ông ấy đã phải đối diện để cứu chúng ta. Nói rồi, Tiểu Hoan bắt đầu thi triển pháp thuật. Đến đây thì cũng hết tập 1/4 Chu Tiên 3D. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.